including 75 alerts. These are just the 75 alerts. Ngày hôm qua chúng ta làm là 622 vi khuẩn, trong đó có 75 vi khuẩn là được cảnh báo, còn lại là không cảnh báo. Còn ngày hôm nay chúng ta thấy chúng ta làm ra một cái là dạng 75 vi khuẩn cảnh báo. So I will now do the exercise. Bây giờ tôi sẽ làm bài tập này nhé. WHO Test Hospital. Đây là cái file là WHO Test Hospital. Open Laboratory, Data Analysis, Data Analysis. Chúng ta mở này cái phần phân tích dữ liệu một lần nữa. Okay. I'm going to put organisms all. Tức là đối với cái phần tác nhân gây bệnh là tất cả. Data files, the same file that we chose yesterday. Cái file dữ liệu chính là cái file dữ liệu hôm qua chúng ta đã dùng. For analysis type, I told you to do this. Phần loại phân tích tôi nói với các anh chị là chúng ta sẽ chọn loại này, tức là isolate alert, cảnh báo các cái phân lập. But before I do that, I am going to show you what we did yesterday. Nhưng trước khi tôi làm cái điều này cho cái bài tập này, tôi sẽ chỉ cho các anh chị cái mà hôm qua tôi đã làm. Yesterday I did isolate listing and alerts, the list, the summary, and I included the isolate alerts. Tức là ngày hôm qua chúng tôi đã làm là gì? Chọn là lập danh sách và tóm tắt các cái phân lập, trong đó thì tôi chọn thêm cái gọi là cái cảnh báo cho các cái mẫu phân lập được. And here you see the file has 622. Và các anh các chị thấy là cái tập tin này chúng ta có bao nhiêu? Có 622 cái vi khuẩn. And some of them have alerts. Một số trong số các vi khuẩn này thì có cái cờ cảnh báo này. What you're looking at is exactly the same thing that I have here, except you're only looking at the alerts. You're not seeing the normal bacteria. Các anh các chị làm như cái bài tập tôi giao cho các anh các chị làm y hệt như tôi như thế này. Chỉ có điều là kết quả của chúng ta sẽ không phải là ra tất cả tổng số vi khuẩn, tức là cả cảnh báo cả không cảnh báo, mà kết quả của các anh chị chỉ là những cái vi khuẩn có cảnh báo thôi. So I'm going to go to the exercise, isolate alerts. Thế thì bây giờ tôi quay lại cái bài tập tôi giao cho các anh chị là chọn ở cái gọi là isolate alerts again. Sau đó chúng ta lại chọn cái isolate alert một lần nữa. I say OK and begin analysis. Và bấm OK và bắt đầu phân tích. Okay, so you see it's the same list, but it's a short version of the list, only with the important bacteria. Thì các anh các chị thấy ở đây cái danh sách nó vẫn y gì như thế, nhưng ở đây chỉ có những cái tác nhân vi khuẩn quan trọng mà thôi. So on a daily basis, I don't want to see all of the bacteria. I only want to see the bacteria that have an alert. Vâng, và các anh các chị thấy là nếu mà hàng ngày ấy, thì tôi không muốn nhìn tất cả các cái vi khuẩn, đúng không? Tôi chỉ muốn nhìn những cái vi khuẩn quan trọng thôi. This is the list of the alerts. Now please click on continue. Và bây giờ chúng ta hãy bấm vào continue, tiếp tục. Okay, and now you can see a summary of the alerts. Chúng ta có thể thấy cái phần gọi là tóm tắt các cái cảnh báo. For example, we have quality control alerts, important species, important resistance. Và như vậy thì các anh các chị có thể thấy là các cái tóm tắt các cái cảnh báo gồm có cảnh báo về kiểm soát chất lượng, cảnh báo về các cái tác nhân quan trọng, cảnh báo về các cái kháng thuốc quan trọng. We only have one example of an important species. What do you see as an important species here? Chúng ta chỉ có một cái loài quan trọng thôi, tức là một cái tác nhân quan trọng thôi. Các anh các chị có nhìn thấy đấy là tác nhân gì không? This last one, Neisseria meningitidis. Đó chính là gì? Đó chính là cái vi khuẩn gây viêm màng não. That is also a high priority alert. Neisseria meningitidis in the United States often causes outbreak of 5 or 10 or 20 people. Các anh các chị thấy đây là một cái gọi là cái cảnh báo, cái mức độ ưu tiên của nó là mức cao. Bởi vì sao? Đối với cái tác nhân này ở Mỹ thì thông thường nó sẽ gây ổ dịch khoảng 5, 10, 15, 20 người. In West Africa, this organism can cause outbreaks of 500 or 2,000 or 5,000 people. Thế nhưng đấy là ở Mỹ thôi, còn nếu như mà ở Tây Phi ý, thì cái tác nhân này nó có thể gây ra các cái ổ dịch 500 người, 2.000 người hoặc là thậm chí còn nhiều hơn như thế nhiều. So we call that a high priority species alert.
Chính vì vậy mà chúng ta gọi cái này nó là gì? Đó chính là cái cảnh báo về loài quan trọng ở cấp độ cao. We also have important resistance alerts. For example, VRE, ESBL, MRSA. Đồng thời chúng ta cũng có những cái cảnh báo gọi là kháng thuốc quan trọng, ví dụ MRSA này, tức là tụ cầu vàng kháng methicillin này, rồi chúng ta có cái vi khuẩn đường ruột ESBL này, rồi các cái vi khuẩn đường ruột mà kháng vancomycin. Okay, and then the others are quality control alerts. For example, here it says aminoglycosides discordant results. Discordant means the results do not agree with each other. Ở đây chúng ta cũng có những cái cảnh báo về kiểm soát chất lượng. Ví dụ như ở đây chúng ta thấy nó đề ở đây là gì? Aminoglycosid, kết quả của nó là discordant, tức là kết quả của nó không khớp nhau của cái nhóm aminoglycosid. For example, within E. coli, if a bacteria is ampicillin sensitive, imipenem resistant, that doesn't make sense. Ví dụ như ở E. coli chẳng hạn, thế mà cái kết quả của ampicillin là nhạy cảm, thế và imipenem là kháng thuốc, thì cái này nó không có ý nghĩa gì cả, nó vô lý. Or for the aminoglycosides, if an E. coli is resistant to amikacin, it is usually resistant to gentamicin. So if you have amikacin resistant, gentamicin sensitive, that might be a mistake. Hoặc là ví dụ như các anh chị thấy là E. coli chẳng hạn, mà đối với nhóm aminoglycosid thì chúng ta thấy là trong cái nhóm này có kanamycin và có gentamicin. Hai cái thuốc này đều cùng một nhóm aminoglycosid, mà vi khuẩn lại nhạy cảm với một thuốc và lại đề kháng với một thuốc, thì cái này là cái hết sức là vô lý. Ví dụ như là nhạy với kanamycin và kháng với gentamicin thì thực sự là vô lý. Okay. As you could imagine, the laboratory people are very interested in the quality control alerts. Và các anh chị cũng biết là nhân viên phòng thí nghiệm thì thường họ rất quan tâm đến các cái cảnh báo về kiểm soát chất lượng. The infection control people are more interested in the important species and important resistance alerts. Thế trong khi đó thì các anh chị mà làm về kiểm soát chất lượng ấy, thì về phòng và kiểm soát nhiễm khuẩn IPC đấy, thì các anh chị lại rất quan tâm đến những cái loài quan trọng và những cái đề kháng quan trọng. So one can easily change this to make two reports. One report for the microbiology laboratory staff and quality control, and a different report more for epidemiology. Thế thì các anh chị thấy rằng như vậy thì trong cái phần báo cáo ấy chúng ta cũng phải tập trung, có thể là có những cái thay đổi. Ví dụ như là đối với báo cáo cho phòng thí nghiệm thì lúc đó chúng ta tập trung vào cái nhóm gọi là nhóm cảnh báo về kiểm soát chất lượng. Nhưng mà đối với cái nhóm IPC thì lúc đó chúng ta lại tập trung vào cái nhóm là loài quan trọng hoặc là kháng thuốc quan trọng để phục vụ cho công tác dịch tễ học. Let's click on continue. Chúng ta bấm tiếp vào continue. Now click on analysis type. Chúng ta nhấp chuột vào cái loại phân tích. Okay. Được chưa? And there's an option, it says here options. We did not look at that, so let's click on options. Ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta vào cái phần các cái lựa chọn, nhấp chuột vào đó. So you can see WHONET has high priority alerts, medium priority alerts, and low priority alerts. But I don't want the low priority alerts right now. So you can choose what alerts you want to see. Ở đây chúng ta thấy là cái cấp độ ưu tiên thì WHONET cho chúng ta 3 cấp độ cao, cấp độ trung bình và cấp độ thấp. Tại thời điểm hiện tại này, ví dụ như tôi không muốn là nhìn các cái cảnh báo cấp độ thấp thì tôi không chọn vào đó. Thế còn các chị thì sau này thì tùy chúng ta lựa chọn cái cấp độ cảnh báo. And then you here see quality control, important species, important resistance. The others are not so important. But if we look at the top three. Thế thì các chị thấy là cái loại cảnh báo thì có rất là nhiều, ví dụ như là kiểm soát chất lượng này, rồi cái loài quan trọng này, rồi kháng sinh quan trọng này, vân vân. Và chúng ta có nhiều những cái cảnh báo khác, nhưng mà chúng ta không phân tích những cái cảnh báo khác, chúng ta chỉ ví dụ phân tích 3 cái cảnh báo đầu tiên thôi. Okay, I have now just removed all of the checkboxes. Bây giờ tôi không chọn bất cứ ở cái cảnh báo nào, chọn hết. So if I am infectious disease or infection control staff, I would like to see the important species and important resistance alerts and just medium and high priority. I don't want to see the quality control alerts. That's the laboratory's job.
Ví dụ như là tôi mà là làm việc trong lĩnh vực kiểm soát chất lượng ý, thì tôi không quan tâm đến cái kiểm soát chất lượng của phòng thí nghiệm. Tôi chỉ quan tâm đến cái loài quan trọng và các cái kháng thuốc quan trọng thôi. Tôi chỉ chọn 2 ô thôi. So let's click on OK. Và tôi chỉ chọn 2 cái cấp độ ưu tiên là cao và trung bình thôi. Sau đó chúng ta bấm OK. OK, begin analysis. Và chúng ta lại bấm bắt đầu phân tích. So now you only see 61 alerts. Và bây giờ thì chúng ta thấy là chúng ta chỉ còn nhìn thấy 61 cảnh báo nữa thôi. I see oxacillin resistance, imipenem intermediate, cefotaxime resistant. Ở đây chúng ta nhìn thấy có rất là nhiều cái kháng thuốc này, OSA này, rồi MAN vân vân, imipenem vân vân. Các anh chị nhìn thấy các cái kháng thuốc quan trọng. Also, if you are the so this is useful on a day-to-day basis. At the national level doesn't really care very much about the medium priority alerts. For example, one of the medium priority alerts is MRSA. The national level knows you have MRSA. So sometimes what you can do at the national level, you only put the high priority alerts. Ví dụ như ở đây các anh các chị thấy đây là cái phân tích, gọi là cái phân tích ở cấp độ đơn vị của chúng ta thôi. Thế nhưng mà ví dụ như cái dữ liệu này mà lại được gộp và phân tích ở cấp độ quốc gia, thì ở cấp độ quốc gia thì các anh các chị không như là cấp độ đơn vị, chúng ta không muốn là có xem những cái cảnh báo ở cấp độ trung bình, thì lúc đấy người ta chỉ chọn là cảnh báo ở cấp độ cao thôi. Thì đây là phân tích tuyến quốc gia. So you can stay where you are, but I want to show you something. Cái phần của các anh các chị thì các anh các chị vẫn giữ nguyên ở máy tính của mình. Tôi sẽ làm trên máy tính của tôi để chỉ cho các anh các chị một số điểm. Here, this time I only want the high priority alerts. Ở đây tôi chỉ thích nhìn mỗi cái gọi là cảnh báo cấp độ cao thôi. And you see there are now only 37, and most of them are imipenem resistant. Các anh các chị thấy là bây giờ tôi chỉ còn nhìn thấy là 37 trường hợp kháng thuốc nữa thôi, và đa số là kháng imipenem. Because it's not, at the national level, they don't care a lot about the medium priority alerts on a case-by-case basis, but they are interested in the high priority alerts. Vâng, ở cái tuyến quốc gia thì ở đây người ta không quan tâm đến những cái cảnh báo ở cấp độ trung bình từng cái trường hợp một, mà ở đây người ta chỉ quan tâm đến những cái trường hợp gọi là cảnh báo cấp độ cao thôi. The high priority alerts are often mistakes. Vancomycin resistant Staph aureus is high priority, but it's usually a mistake. Các anh các chị thấy rằng là đối với cảnh báo cấp độ quốc gia thì đôi khi là nó hay là do là lỗi. Ví dụ như là tụ cầu vàng kháng vancomycin chẳng hạn. Đấy là lỗi. So I will click on continue. And for high priority alerts, there are only 4 alerts. Carbapenem resistance, Neisseria meningitidis is an important species, vancomycin resistant, and I think those are streptococci. So these are the high priority alerts. This is what's more interesting at the national level. Ở đây các anh các chị thấy đây là những cái cảnh báo mà nhìn chung ở đây các anh các chị có thể nhìn thấy ở đây là có các cái loài quan trọng, ví dụ như là tác nhân gây viêm màng não này, rồi Staphylococcus mà kháng cái vancomycin này vân vân, rồi các anh các chị thấy đây là những cái cảnh báo mà cấp độ cao. So I did this for more epidemiology, but I can make a different one for a quality control report. Như vậy thì các anh các chị thấy là cùng cái dữ liệu này, thế nhưng mà khi mà chúng ta làm báo cáo cho bên dịch tễ nó sẽ khác là làm báo cáo cho phòng thí nghiệm. So let's just continue. Bấm tiếp tục này. Okay. How do I save that as a macro? Thế thì làm sao mà tôi nhìn được cái chức năng cái macro? Save. People say that save. Save? Well, there's no save button on the screen. What should I click on? Click vào cái gì? Macro. Macros, yes. I click on macros. And now? Bây giờ làm cái gì ạ? New. And I will call this ICID alerts. Thế thì bây giờ đặt tên cho nó như là isolate alert. Important species and resistance. Tức là các cái loài quan trọng và kháng thuốc quan trọng. That could be one macro, and then you can have a different macro for quality control. Cái này là cho cái macro mà cho kháng thuốc và loài quan trọng. Chúng ta cũng có thể là macro cho kiểm soát chất And we lượng. could make metrics like that for Fleming Fund for data evaluation. Yeah. When WHONET says it's a quality control alert,
That doesn't mean it's a mistake. Khi mà WHONET nó đã đưa cái cảnh báo It means it might be a mistake. về cái kiểm soát chất lượng thì cái này thì nó có thể là lỗi nhưng cũng có thể không phải là lỗi. So if you find Klebsiella pneumoniae sensitive to ampicillin, that is possible, but you do need to double check. Ví dụ như là Klebsiella mà lại nhạy cảm với cả penicillin, ampicillin chẳng hạn, thì lúc đấy các anh các chị thấy cũng có thể là lỗi, cũng có thể là đúng, cho nên các anh các chị phải kiểm tra lại lần thứ hai. I will click on save. Tiếp tục nhé, là bấm save này. Save once and save again. 2 lần save. And now I have my macro. Và bây giờ tôi đã có cái tập tin macro rồi. I think all of you have 2 macros, one from yesterday and one from today. Tôi nghĩ là tất cả chúng ta đều đã có 2 cái tập tin macro rồi, một cho ngày hôm qua và một cho ngày hôm nay. I just have one macro because it's a new computer. Tôi chỉ có một thôi bởi vì đây là máy tính mới. Okay, I just made the macro that we did yesterday. So now I have 2 macros like all of you. Tôi vừa mới làm cái tập tin macro của ngày hôm qua rồi và bây giờ tôi lại có 2 tập tin macro như các anh các chị. In a little while, I will show you WHONET quick analysis when you can start combining macros together. Và bây giờ tôi sẽ chỉ cho các anh các chị chức năng mà WHONET nó có thể làm được. Tức là nó có thể làm tự động, nó gộp 2 cái tập tin macro vào với nhau. Okay. Và nó phân tích dữ liệu nhanh. Great. Okay. So now I can come back to my here. So we have now seen ICID alerts. I can remove that. Giờ đã học phần cái gọi là cảnh báo các cái mẫu phân lập rồi. Bây giờ xóa cái phần này đi. Cái nào học xong rồi xóa đi. So where are the files? I showed you where the files are. Tập tin ở đâu? Tôi đã chỉ cho các anh các chị thấy là tìm tập tin ở đâu rồi, đúng không? Just to repeat what we already discussed. By default, the normal location is on the C drive in the WHONET folder in the data subfolder. Chỉ lại cho các anh các chị một lần nữa thôi, tức là gì? Chúng ta lại vào cái máy tính của chúng ta và thông thường các anh các chị thấy là thông tin nó bao giờ nó được lưu ổ đĩa C, vào ổ đĩa C thì vào WHONET rồi vào tập tin là dữ liệu. Đây rồi. I'm here in WHONET. Đây là tôi đang ở đây đấy, WHONET này. Where are the macros? Thế thì file macro nằm ở đâu? Macro. If you look at my screen, you see there's a folder called macros. Các anh các chị thấy nhìn trên màn hình của tôi, các anh các chị nhìn thấy có cái thư mục macro. So if you go into the folder, you have created 2 macros. Here they are. Và các anh các chị nhấp chuột vào cái thư mục này, anh các chị sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta đã tạo ra 2 cái tập tin macro và 2 tập tin đấy đều nằm ở đây cả. For example, if you have a computer at work and a computer at home, you can just copy the data, copy the configuration, copy the macros, and then put them into the same location on your home computer. Ví dụ như trong trường hợp chúng ta có 2 máy tính, một máy tính ở cơ quan và một máy tính ở nhà, chúng ta muốn làm việc ở nhà, chúng ta chỉ việc copy cái tập tin này ở máy tính cơ quan mang về nhà và chúng ta lại đưa vào cái máy tính ở nhà ở cùng cái vị trí đó. Okay. That is where that's where WHONET wants to put the data, but you can put the data wherever you want. Đấy là cái cách mà WHONET người ta muốn giữ cái dữ liệu, thế còn các anh các chị muốn giữ dữ liệu ở đâu cũng được tùy chúng ta. Sometimes people have one file for 2007, one folder for 2017, 2018, 2019. So you organize the data files however you want. Thế thì một số người thì lại giữ dữ liệu là theo năm 17, 18, 19. Các anh các chị muốn quản lý và giữ dữ liệu của chúng ta theo cái cách mà chúng ta muốn, như nào cũng được. Yes? Câu hỏi. Can we make the backup automatically when we make sure the data will be saved? So let's see. Trả lời câu hỏi cho thì cái này rất đơn giản thôi, mọi người biết là mình có rất nhiều cái công cụ để backup lên cloud, mọi người có thể dùng Google Drive chọn thẳng cái thư mục đấy để nó synchronize đồng bộ hai cái cùng một lúc. Thì dữ liệu của anh trên máy tính của cá nhân của anh ở trên cloud luôn luôn là hoặc là đơn giản là hàng tuần hàng tháng thì mọi người có thể gửi cái file của mình lên email hoặc lên cloud. We can send our file to our email or to the cloud. It is a very simple. Em dùng file Word và Excel như nào để cái file
the natures of Google Drive file is like Excel or Word file. It is very simple. So she's kidding that you can send the file to VAMS and VAMS will save for you. It cannot be so the data is saved at the VAMS at VAMS, so it will be saved. Yeah. So WHONET has no special way to back up data because it's no different from Windows. So any way that you can back things up, Google Drive, batch files, there are many ways to back up the data. There's not a special WHONET way to back up the data. Đối với cái gọi là backup dữ liệu thì WHONET nó không có một cái cách gọi là riêng biệt để backup dữ liệu, bởi vì là backup dữ liệu là chung, giống như cái hệ thống ở Windows. Chúng ta có thể sử dụng cái Google Drive hoặc là chúng ta có thể sử dụng các cái biện pháp backup khác giống hệt như Google. There's a very useful way to save the data on a network drive. Okay? Vâng, có một cái cách mà rất chi là hữu hiệu, đó chính là chúng ta lưu cái dữ liệu của chúng ta trong cái cơ sở dữ liệu của hệ thống, gửi vào trong hệ thống nó không bị mất được. For example, here I am WHONET data entry, and WHONET is suggesting I put the data into the WHONET data folder. But I can put the data on the T drive or the P drive. I can save the data wherever I want. Ví dụ như ở đây chẳng hạn, WHONET đã gợi ý chúng ta là chúng ta hãy lưu cái dữ liệu chúng ta ở trong cái thư mục data của WHONET. Thế và sau đó chúng ta có thể lưu cái thư mục này ở bất cứ ổ đĩa nào chúng ta muốn, ổ C, ổ D, bất cứ nơi nào chúng ta thích. There are two very good reasons to save the data on a network drive. Có hai cái lý do mà rất là tốt để khiến cho chúng ta nên lưu dữ liệu ở trong cái cơ sở dữ liệu của hệ thống. One reason is that many people can share the same files. You know, microbiology staff, infection control staff, pharmacy staff. You can have one copy of WHONET, one copy of the data, one copy of the configuration files, and everybody can use the same files. Thứ nhất là các chị thấy là chúng ta chỉ gửi lên cái mạng cái hệ thống của chúng ta, cái mạng lưới của chúng ta một cái loại tập tin thôi, một tập tin về cấu hình của phòng thí nghiệm, một tập tin nhập liệu, một tập tin cơ sở dữ liệu đấy. Thế nhưng mà rất là nhiều người có thể sử dụng cùng cái tập tin đó, vi sinh cũng sử dụng được, kiểm soát chất lượng cũng sử dụng được, dịch tễ học cũng sử dụng được. In this way, the microbiology laboratory staff can enter the data, but all of the other departments can analyze the data. Các chị thấy là nhân viên vi sinh thì nhập dữ liệu vào đó, nhưng mà tất cả các cái khoa phòng khác người ta có thể sử dụng cái tập tin đó để người ta phân tích. That is one reason why I like a network drive. There's also a second reason. Đấy chính là cái lý do tại làm sao mà chúng tôi có cái gọi là cái lệnh gọi là alert cho cái isolate đấy, tức là để người ta có thể gọi là sàng lọc những cái thông tin người ta muốn. Đấy là lý do thứ nhất. The second reason is for backups. Usually the IT department is pretty good about backing up the data. So one way to back up the data is just make sure it's somebody else's job. Have the IT people to save the data once a week, once a month, once a day. Cái lý do thứ hai nữa là gì? Các chị thấy là ở các cái đơn vị thì các cái khoa về công nghệ thông tin, các cái nhân viên về công nghệ thông tin ý, thì đấy là cái việc backup dữ liệu là việc của họ, đấy là chuyên ngành của họ, đấy là công việc của họ. Cho nên chúng ta hãy gửi nó cho cái mạng lưới chung như này. Thì các ông nào mà chịu trách nhiệm về công nghệ thông tin, ông phải có trách nhiệm lưu hàng tuần, hàng tháng gì đó, đấy là việc của người ta. Hãy gửi dữ liệu lên để người ta làm việc của mình. When they back up the data, the easiest thing is they could just copy the whole folder. Và khi mà chúng ta làm backup cái dữ liệu thì chúng ta làm rất là đơn giản thôi. Chúng ta gửi luôn cả folder, cả cái thư mục lên luôn. Okay. You must back up your WHONET data files, especially. Back up your configurations, back up your macros. You don't have to back up the WHONET software because you can always just download WHONET again.
Và các anh các chị đấy là khi mà chúng ta làm backup ấy, thì chúng ta chỉ cần backup cái dữ liệu của chúng ta thôi, ví dụ như là cái cấu hình phòng thí nghiệm này, hoặc là backup các cái file macro thôi. Các anh các chị không cần phải backup phần mềm WHONET nhé, bởi vì WHONET là chúng ta có thể tải từ cái internet xuống, không cần backup phần mềm, chỉ cần backup file thôi. So, where are the files? We discussed that. Như vậy thì file ở đâu, tập tin ở đâu chúng ta làm rồi nhá. File backups, saving data, so I can remove this. Như vậy là cái backup của tập tin làm rồi, rồi quản lý dữ liệu chúng ta làm rồi, cho nên toàn bộ cái mảng này là chúng ta xong rồi nhé. Yes, it's break now. Okay. Any questions before break? Tôi cần một câu hỏi trước khi mà chúng ta nghỉ giải lao. Các anh các chị có hỏi gì? Which new version? I mean, when you say we do not need to back up WHONET, but I've got one you installed, for example, 2 years ago, now you want to upgrade your version of WHONET. Okay. I'll put that on the list for later. WHONET maintenance. Tức là cái câu hỏi của chị sẽ được bác đưa vào trong cái danh sách này. Updating tức là WHONET. chúng ta sẽ Updating duy trì cái breakpoints. WHONET như thế nào, tức là cập nhật WHONET và chúng ta cập nhật các cái breakpoint như thế nào. So we'll talk about that later. Thank you. Sẽ nói về cái phần này sau. Bây giờ chúng ta Okay, so I think we are ready for a break. nghỉ giải lao. Until what time? What time do we continue? Bao nhiêu phút nghỉ giải lao hả chị? 10:45. That's 7 minutes. Có 7 phút ạ. Oh, let's say 11. Okay. Yeah, thank you. Yeah, chúng ta sẽ quay trở lại lúc 11 muốn giờ. nhấn mạnh một cái là anh John là anh ấy rất là giỏi về phân tích, chúng ta tập trung vào phân tích. Thế nên là còn những cái phần khác thì đội chuyên gia level có thể hỗ trợ mọi người được. Mình nên tận dụng cái gì là thế mạnh của anh mà mình cần phân tích cho anh cái sâu đấy. Cái gì? Tức là